âm vang, hai tay con nâng mảnh khăn tăng phủ lên mái tóc mà bẽ bàng xót xa. Khói hương mù mịt trong nhà, thân nhân tụ họp tiễn cha xa rời. Thưa cha buồn lắm cha ơi, làm sao bày tỏ bao lời cho con, bao nhiêu tâm sự trong lòng, từ nay chôn mãi theo dòng thời gian. Cha ơi thương nhớ vô vàn, người cha đáng kính đã ngàn trùng xa. Cha ơi ngày tháng bao la, ai người dõi bước khi cha không còn, có ai hiểu thấu lòng con, từ khi cha mất trong con nghẹn ngào. Từ nay con sẽ ra sao, niềm vui cuộc sống lời nào thưa cha. Và giờ đây đoàn kim nhạc xin phép thay lời các con của ông, xin kính dâng lên người cha kính thương bản nhạc tình cha. Thank you.
sáng ngày sang tay rộng mở, như đón chờ ấp ủ linh hồn ông ơi, vợ chồng kết tóc xe duyên, dưới thời có đất trên cao có trời, cùng nhau hứa hẹn một lời, trăm năm chung sống trọn đời thủy chung. Nhớ lời ông nói những câu, giờ ta vất vả mai sau thanh nhàn. Này các con giờ đây khôn lớn, có nơi ăn chốn ở đủ đầy, gia đình riêng có ông tôi, tuổi già sức yếu hai người thương nhau. Thế mà ông bỏ đi đâu, để tôi đau xót trên đầu khăn tang, ngẩn ngơ thương nhớ lệ tràn, những lời giao ước đã vàng còn đâu. Đau lòng tôi lắm ông ơi, nhờ kèn tôi có mấy lời thở than, cầu xin Thiên Chúa nhân từ, giang tay đón nhận ông về thiên cung. Lạy mẹ Maria là đấng hằng cầu bầu, con xin mẹ hãy cầu bầu cùng Chúa, cho người thân yêu của chúng con sớm được hưởng hạnh phúc cùng Chúa trên quê trời. Và giờ đây, đoàn kinh nhạc xin phép thay lời người vợ hiền của ông, xin kính dâng lên ông bản nhạc "Mẹ ơi, hãy đem con về trời". Cũng đổ về một bề, nhưng nỗi buồn này không của riêng ai. Về trước ly sàng ông hôm nay, lễ dâng hương của đoàn kim nhạc thành tâm chúng cháu đến từ giáo xứ Vạn Hoạch đã được chu viên. Đoàn xin cầu chúc cho ông về quê trời sớm được hưởng tôn nhan thánh chúa, và đoàn xin chia buồn cùng gia đình tang quyến.